Hello, one and all. Culture Mosaic is back with lots of impressive stories from Vietnam culture scene. Did you know a rap singer in Vietnam has been combining EDM with ethnic music? She's back on Culture Mosaic this week to talk about her new track, sung almost entirely in the language of Mường, a northern mountainous ethnic group that's also known for their charming folk songs. This show is also taking you to the gorgeous Central Highlands, where the people of the Chu-Ru indigenous group are busy making sophisticated silver rings. Finally, we're heading back to Hanoi to read some very tiny books, the products of international binding techniques and Vietnamese craftsmanship. Chu-Ru ethnic people preserve silver ring making profession. When ethnic music meets EDM, the artistic part of Hà Myo. Later on, miniature bookmakers combine international techniques and Vietnamese craftsmanship. Now, for some local cultural news, Vietnam has made the shortlist in 10 categories at the prestigious World Travel Awards or WTA 2022, according to the Vietnam National Administration of Tourism. The country was nominated for awards in the Asian region for Leading Destination, Leading Sustainable Tourism Destination, Leading Heritage Destination, Leading Cultural Destination, Leading Nature Destination, Leading Youth Travel Destination, and Leading Beach Destination. The Vietnam National Administration of Tourism is running for Asia's Leading Sustainable Tourism Destination Award. The capital city of Hanoi was shortlisted as Asia's Leading City Break Destination and Asia's Leading Culture City Destination. Last year, Vietnam won the title of Asia's leading destination at the World Travel Awards. It was also honored as Asia's leading sustainable tourism destination and the Vietnam National Administration of Tourism as Asia's leading tourist board 2021. Quảng Nam Province People's Committee launched its tourism stimulus program with the theme Quảng Nam, the Touch of Summer in Hội An. A series of activities will be held as part of the National Tourism Year 2022 by Quảng Nam Province from June until September. The program will organize a number of outstanding activities all over the province. Quảng Nam Provincial People's Committee is cooperating with airlines and more than 70 tourism businesses to develop quality tour packages at reasonable prices. Organizers of the Princess Annual joint opera project between Japan and Vietnam have released the names of their main actors. The project celebrates the 50th anniversary of diplomatic relations between Japan and Vietnam. The main actors who will take part in the projects are singer Đào Tố Loan and Bùi Thị Trang in the role of Princess Annual, while two male tenor, Kobori Yusuke and Yamamoto Kohei, will take on the role of Japanese businessman Araki Sotaro. The opera is based on the real story of Japanese merchant Araki Sotaro and Princess Ngọc Hoa. She was called Princess Annual by the Japanese in Hội An, Vietnam in the early 17th century. The project aims to celebrate the 50th anniversary of the relationship and help people understand the close age-old ties between the two countries. The opera will officially be staged in September 2023 with performances in Ho Chi Minh City, Da Nang and Hội An. The Vietnam National Opera and Ballet has premiered a ballet titled Hàm Lệ Minh Châu that's centered on a tragic and legendary love story. It features the love story of My Châu and Trọng Thủy during the reign of An Dương Vương in the 3rd century BC. Combining Eastern and Western art forms, the ballet performance will surely be an interesting experience for audiences. The beautiful but difficult love affair of My Châu and Trọng Thủy will be expressed through an interesting combination of classical ballet dance, traditional Vietnamese folk dance, and contemporary dance. Divided into 4 parts, the ballet interweaves the present with the past, linking the love of a couple in contemporary society and the painful love in the legend.
The Chu-Ru is one of several indigenous groups living in Vietnam's Central Highlands. They have developed and continue to maintain unique customs, festivals, folk arts and cultural values. One of them is silver ring making profession in Hawaii village, Tu Cha commune. The traditional craft not only contained valuable precious cultural values, but also creates particular features for the Chu-Ru ethnic people on the legendary Lang Biang Plateau. Meticulous, and sophisticated. These are some of the words people have used to describe the silver craft of the Chu-Ru people in Hawaii village. All Chu-Ru people, old or young, male or female, rich or poor, wear silver rings. As the Chu-Ru people are a matriarchal society, a girl's family plays an active role in marriage. They bring a pair of silver rings to the man's family for the marriage proposal. The silver rings serve as a love deposit, representing love and familial responsibility. Mình kết hôn rồi mà sánh duyên với nhau phải có nhẫn bạc để chứng nhận là tình yêu để ấy cho trăm năm hạnh phúc của hai đứa. Nói chung thì dân tộc của mình phải đeo nhẫn bạc, chứ không có nhẫn bạc thì không phải là dân tộc Chu-Ru của Tây Nguyên. Although the rings are important, nowadays there aren't many people who can make silver rings. Artisan Tuất is one of the few people left in Hawaii village who has kept up the profession. As part of the sixth generation of silver ring makers, he can't remember how many pairs of rings he's made for weddings in the village. Tôi 15 tuổi là tôi học rồi. 15 tuổi học với ông cậu đó. Thì năm mình đi học nó hay xa quá. Năm mà mình học đi bộ từ đây tới ngoài kia là đi gần 40 cây đó, đi bộ liên tục, tháng nào cũng đi. Thì mình không đi thì ông già qua kêu mình nữa giờ. Giả sử là mình bỏ nghề đó. Ông già bắt buộc phải qua tận nhà. Phải kêu mình bắt buộc mình đi làm lại. Làm phụ với ông già đó. Thì mình cũng làm phụ thôi. Mình đâu có làm được cái gì đâu, mình có phụ làm dần thì nó mới quen. Học được 2 năm. Thì không được thành công thì học 2 năm nữa là thành 4 năm mới được thành công đó. Thì làm nó khó làm lắm. Dần thì giống như mình gắn bó theo cái nghề này luôn. Giống như hợp đó. Thì mình theo cái nghề này luôn thì tổng khoảng gần 30 năm rồi. To create the rings, the artisan must perform multiple tasks and undergo highly meticulous stages that very few people are able to do, from mold making and shaping to ring casting. Cái khuôn này từ sáp ong, mình phải nhúng sáp ong. Thì đầu tiên của nó phải đi lấy sáp ong trong rừng. Về nhà mình phải nấu. Nấu xong rồi mình phải nhúng. Nhúng xong bây giờ mình cắt mình làm khuôn. Cái cỡ của nó thì cỡ một phân rưỡi vậy thôi. Chủ yếu nhất là mình phải làm tỉ mỉ. Tiên mình phải làm kỹ cái khuôn này. Thì mình nhúng phân trâu nó không hư. Nó mới trước khi mình nấu là mình đổ bạc nó mới đều. Mình không làm kỹ thì nó hư, nó méo, nó bị đất. Depending on the size of the finger, Tuất will cut the stick into small or large circular rings to make the molds, then create patterns on the ring. Each mold is used to cast 2 rings at a time, a male ring and a female one. After the shaping is complete, the artisan soaks the wax in a solution of buffalo dung mixed with soil and dries it under the sun. The firewood used for burning must be taken from the cashew tree. If it is not the right type of firewood, the pot will break while melting the silver. This stage requires high concentration, patience, and ingenuity, so it is usually done by Tuất wife. Hồi trước thì ông xã ông đổ bạc, còn bây giờ thì ông xã ông ít đổ bạc, như làm khuôn. Rồi chị cũng phụ, ảnh làm. Còn đổ bạc thì là riêng chị
đổ. The melted silver is poured into the mold and the ring is finished according to the original beeswax shape. The ring mold is dipped in water so that it cools suddenly and melts away to reveal the ring inside. To finish the casting, all the fringes need to be removed from the rings. Afterward, the rings are ready to do their sacred task of connecting love. Combining traditional folk or ethnic music with electronic music has become a trend in Vietnam nowadays. More and more artists are releasing musical works that honor their roots, yet stay very on trend and keep innovating on that part. Lately, Hà Myo and her crew, one of the pioneers in mixing some singing with EDM, have taken another step by releasing an EDM track sung almost entirely in Mường ethnic language, featuring rap parts that also use Mường vocabulary. Are you curious about the track already? Let's find out in our chat with Hà Myo herself in this week's On The Mic. EDM combined with ethnic music isn't a new phenomenon in Vietnam's popular music scene, especially nowadays. However, that is probably the first time the Mường ethnic language has been represented in such a trendy manner. Đập Nàng Khọt, roughly translated as Invitation to the Moon Goddess, has 2/3 of the song sung entirely in Mường language, which includes a youthful rap part. Upon release, the song has garnered much positive feedback. So proud that our Muong ethnic group now have an MV with a Muong folk song combined with EDM. Congrats on your new release. I'm from the Nong ethnic group, but I love it and feel so proud of the creative combination between new music and folk music. Congratulations to the talented Muong girl. The song is the product of singer Nguyễn Thị Ngọc Hà, better known as Hà Myo, and producer Thế Phương VBK, the sixth released in a continuous series of EDM songs combined with traditional music. In addition to the language, the song is also notable for its richness in the use of traditional Mường instruments. Việc là tìm đến những nghệ nhân, những người có khả năng chơi được những cái nhạc cụ của người Mường thì khá là khó khăn hơn rất nhiều so với việc là mình tìm kiếm đàn nhị, tìm kiếm đàn tranh, là những nhạc cụ nó rất là phổ biến trên toàn miền Bắc. Rất là may thì Phương đã liên lạc được với cô Thìn, là nghệ nhân cồng chiêng duy nhất của Hà Nội, và nghệ sĩ sáo Xuân Trung thì là một nghệ sĩ ưu tú đang có mặt tại nhà hát Môn nhạc Việt Nam. Thì rất may là anh Trung cũng có khả năng chơi được sáo ôi, và kể từ đó thì cái bản nhạc của mình nó mới trở nên suôn sẻ hơn. It can be said that Đập Nàng Khọt also is another stage of evolution in Hà Myo's chosen artistic path. Xin cảm ơn chị Hà Myo đã dành thời gian để tham dự chương trình trò chuyện với nghệ sĩ ngày hôm nay. Xin chào MC Minh Đức và khán giả của VTV4. Đầu tiên xin được chúc mừng chị Hà Myo vì đã hoàn thành sản phẩm Đập Nàng Khọt, một cái dự án vô cùng thú vị kết hợp giữa cái âm hưởng của dân ca Mường cùng với cả nhạc EDM, nhạc điện tử. Vậy thì không biết là ý tưởng cho sản phẩm này xuất phát từ đâu ạ? Đập Nàng Khọt là một sản phẩm âm nhạc lấy cảm hứng từ khán giả. Hà là người con của dân tộc Mường, vì thế nên là khi mà Hà ra mắt những sản phẩm thì rất là nhiều người dân cùng quê với Hà ở gần nhà này, hay là ở đồng hương với mình đều có những cái bình luận là tại sao Hà không có những cái bài hát về dân tộc của mình để mang những cái nét đẹp văn hóa của dân tộc mình đến khán giả. Hà đã đọc những bình luận đó và đã lên những ý tưởng cho Đập Nàng Khọt. Thực ra Đập Nàng Khọt là một cái bài hát dân ca Mường rất là lâu rồi, rất là lâu đời rồi. Đập Nàng Khọt nghĩa là điệu nàng khọt, và nàng khọt đây là chính là hàng Nga, là chị hàng Nga. Thì chúng ta hiểu nôm na thì đây Đập Nàng Khọt nghĩa là một cái vũ điệu, một cái điệu nhảy đón chị hàng Nga xuống chơi với dân bản Mường. Một điểm thú vị nữa của sản phẩm Đập Nàng Khọt đó chính là 2/3 bài hát là sử dụng tiếng Mường. Vậy thì không biết là khi mà chị viết lời hay là viết rap thì nó có gặp những cái khó khăn hay cản trở gì không ạ? Rất là nhiều khó khăn, bởi vì đây là một cái bài hát dân ca rất là cổ với lời rất là cổ mà chỉ có thế hệ ông
ông cha mình viết. Tiếng Mường thì lại không có chữ viết, tất cả đều được truyền lại qua truyền miệng, vì thế nên là nó sẽ có sự sai lệch giữa các thế hệ và giữa người này người kia. Chính vì thế nên là Hà phải đi tìm những người có chuyên môn hoặc là những các cụ mà đã sống rất là lâu năm và đã nghe bài này rất là nhiều lần để mình có được một cái lời là chính xác nhất. Còn về phần rap thì mình cũng muốn là cái lời kia nó đã rất là khó nghe rồi thì cái rap sao nó dễ nghe nhất, nó gần gũi nhất, nó kể về những cái món ăn này, những cái địa điểm này rất là gần gũi với dân tộc Mường bây giờ để cho các bạn ấy có thể dễ cảm nhận hơn. Thì cũng rất là may mắn cho Hà khi mà Hà có được anh Hoàng Thương, chính là người viết lên những cái lời rap đó. Anh cũng là một người con dân tộc Mường Hòa Bình, thì cũng có những người cộng sự giúp cho Hà để hoàn thiện một cái sản phẩm trọn vẹn nhất. Còn với cá nhân Hà thì cũng rất là may mắn, bởi vì Đập Nàng Khọt là một cái bài hát mà trước đây Hà cũng đã biểu diễn rất là nhiều. Trước đây Hà cũng đã học ở trường phổ thông dân tộc nội trú Hà Tây cũ, bây giờ là Hà Nội, thì cũng đã hát bài hát này rất là nhiều lần rồi. Thực ra là nói thật sự là trước đây khi mà Hà hát rất nhiều, mình không cảm nhận được nhiều về cái lời rồi cái nội dung của bài hát đâu. Cho đến bây giờ khi mà hát lại và mình đi tìm hiểu về nội dung của nó, nguồn cội của nó, và mình yêu hơn, khi mà mình cảm thấy mình yêu hơn dân tộc của mình, đất nước của mình, thì khi mà mình hát lên mình rất là cảm xúc và mình rất là hãnh diện khi mà cất lên cái câu hát của Đập Nàng Khọt. Vậy thì nếu mà có thể chọn một câu hát trong bài Đập Nàng Khọt để có thể thể hiện với khán giả VTV4 thì Hà Myo sẽ chọn câu hát nào ạ? Mình sẽ chọn câu hát đầu tiên nhé. Đập mang nắng ngã khọt khọt, thuồng reo sọt ráo đê đê, reo mang nắng ránh về ránh vàng vàng. Hello. Having been a pop singer for about 10 years, however, the name Hà Myo only picked up traction 2 years ago when Sầm Hà Nội was released and became a hit. More than just a hype, the song also won the title Best Song About Hanoi in 2020, a proof of its artistic merits for combining some singing with rap and EDM. After a few more releases with some singing, Hà Myo kept experimenting with other kinds of traditional music, starting with Son or Young, and then with Đập Nàng Khọt, where she brings her ethnic roots into the track. This further solidifies her signature sound as well as her artistic expression as a contemporary promoter of Vietnamese traditional music. Thì trong 2 năm gần đây, chị Hà Myo đã ra rất là nhiều những cái sản phẩm có âm hưởng của nhạc dân gian, ví dụ như là Sầm Hà Nội hay là Sầm Xuân Xanh. Vậy thì không biết là đây có phải là cái định hướng đi mới của Hà Myo không? Thực ra là Hà đã 10 năm theo nhạc trẻ. Trước đây thì mình chưa có một cái sản phẩm nào gửi tới khán giả cho đến khi Sầm Hà Nội ra mắt. Ban đầu thì Sầm Hà Nội với Hà như là một cái thử thách thôi. Nhưng mà khi mà MV Sầm Hà Nội ra mắt và nhận được rất là nhiều cái phản hồi tích cực từ khán giả cả nước, và mình thấy là không phải là riêng cá nhân mình đâu mà rất nhiều người quan tâm đến âm nhạc dân gian đấy, nhưng có thể họ chưa có một cái chỗ nào đó để họ thể hiện được cái tình yêu đó. Hà bắt đầu đặt cho mình một cái lý tưởng là mình sẽ khai thác những cái dòng âm nhạc truyền thống dân gian của Việt Nam, bởi vì ngoài Sầm chúng ta có rất nhiều thể loại âm nhạc hay, có thể là ca trù này, có thể là chèo này, có thể là tuồng này, có thể là chầu văn, rất là nhiều cái môn nghệ thuật truyền thống khác, và Hà đã cố gắng để có thể làm sao khai thác nhiều nhất những cái môn nghệ thuật truyền thống dân gian của Việt Nam, hoặc những cái nét đẹp văn hóa mà chỉ Việt Nam chúng ta mới có. Làm sao để là khán giả quốc tế khi mà nghe thấy đây là âm nhạc của Việt Nam, chỉ có chúng ta mới có. Việc kết hợp những cái âm hưởng dân gian và những cái âm hưởng nhạc trẻ giống như là nhạc điện tử có thể nói là đã trở thành một cái xu hướng của rất là nhiều nghệ sĩ hiện nay. Không biết là liệu cái sự xuất hiện của rất là nhiều những cái sản phẩm âm nhạc tương tự như thế có khiến cảm cho chị cảm thấy áp lực không? Cần phải sáng tạo nhiều hơn hay cần phải tìm một cái điểm, một cái chất gì đó riêng của chính mình? Thưa các cụ có câu một câu không sai là một cây làm chẳng nên non, 3 cây chụm lại nên hòn núi cao. Một mình Hà Myo thì không thể nào mà có thể mang được hết tất cả những cái tinh túy mà chúng ta có đến với khán giả được. Hà rất là mong có rất nhiều bạn trẻ khác, và Hà tin là đến hiện tại rất là nhiều bạn trẻ khác nói chung và các bạn nghệ sĩ trẻ khác nói riêng cũng có những cái ý tưởng như Hà Myo. Mỗi người sẽ góp một chút để chúng ta có thể dễ dàng lưu giữ và phát triển âm nhạc truyền thống của Việt Nam. Vậy thì trong tương lai không biết là Hà Myo có kế hoạch gì cho sản phẩm tiếp theo của mình không? Vào ngày 12 tháng 6 này thì Hà Myo có
sẽ gửi tới khán giả một cái sản phẩm âm nhạc tiếp theo. Đó chính là một bài hát viết về Trường Sa. Hà vừa có một chuyến công tác tại Trường Sa 10 ngày và khi mà trở về thì mình đã có cái nguồn cảm hứng để tạo nên cái sản phẩm này với tên gọi là Ký sự Trường Sa. Thì đây là một bài hát nhạc mới và ở đó sẽ có một chút dân ca Nam Trung Bộ. Và Hà hy vọng là MV này sẽ giúp cho nhiều người dân Việt Nam mà không có cơ hội để được đến với Trường Sa sẽ biết thêm nhiều hơn về các chiến sĩ nơi đây, về vẻ đẹp của Trường Sa, và qua cái MV này thì chúng ta sẽ dành tình yêu lớn hơn với đất nước của chúng ta, với Tổ quốc của chúng ta. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn Hà Myo vì đã nhận lời tham dự chương trình ngày hôm nay. Hy vọng dự án mới này của Hà Myo sẽ được sự đón nhận của nhiều đối tượng khán giả, không những chỉ khán giả trẻ, khán giả yêu dân ca mà còn là khán giả ở khắp nơi trên cả nước nữa. Cảm ơn. I'm holding in my palm a miniature book that's only 2 inches wide and 3 inches long. Miniature books first produced for personal convenience have also become objects of high craft sought after by collectors. In the past, they were required to be small enough to carry in coat pockets. That's why creating miniature books requires exceptional skill in all aspects of production. It's a challenging process, but Vietnamese publishers have been making efforts to master international binding standards while also featuring unique Vietnamese elements. This week's Connecting Culture has more. Miniature books, despite their modest sizes, are considered a measure of how advanced a country's printing industry is. Today, most collectors consider a book to be miniature only if it is 3 inches or smaller in height, width, and thickness. Many printers in the world have created sophisticated books to test their own technical limits or to show off their skill, from bindings with exceptionally thin materials to creating readable and beautiful type on 3-inch pages. In Vietnam, some pocket-sized versions have been made, but very few are considered true miniatures. The technique remains challenging to master. Hồi mà tôi làm ấy, thì có cái loại sách mini là sách nhỏ như thế này thì cũng có nào để làm, nhưng mà cái sách của nó chỉ được lại đây, nó không được bề thế mà như là cái loại này. Thì bây giờ mà làm được cái mới cái sách này là một điều rất là hoan nghênh. Quyển sách bình thường thì có thể in có loại giấy bình thường để in ra, thứ khoảng 39. Thế nhưng mà cái loại sách này thì đòi hỏi là không thể tùy thế tiện được. Khi mà đóng xén thì phải có một cái người chuyên nghề về này mới làm được. Cái số sách càng nhỏ ấy, thì cái số sách càng có giá trị hơn. Nguyễn Thành Đàm was among 3 Vietnamese students sent abroad in the 1970s to learn layout design. His knowledge and a collection of nearly 500 miniature books from around the world are valuable resources for publishers in Vietnam in their experiments. The latest project, a Vietnamese translation of the novel Little Women, has brought together 8 artisans and printers who combined international bookbinding standards with Vietnamese craftsmanship. This miniature collection was bound by hand. Vi quyển, cái số lượng chữ của mình nó rất là nhiều và cái kích thước của nó thì bé. Khi mình dàn trang ấy, trên dưới trái phải ấy, con số phải chuẩn. Khi mình cầm ấy, sẽ không cầm vào cái nội dung ấy. Cái cỡ chữ ấy, phải dàn thế nào cho nó vừa đủ nội dung, tranh của họa sĩ cho vào vẫn phù hợp mà độc giả vẫn đọc được tất cả nội dung mà không bị nhỏ quá, không đến mức độ phải dùng kính lúp để đọc. Chất liệu mình chọn để làm bì sách trong đợt này là chất liệu satin của Bảo Lộc, Lâm Đồng, và Bảo Lộc, Lâm Đồng cũng là thủ phủ của tơ tằm. Màu nền của vải thì được nhuộm bằng cà phê. Thứ hai là thủy ấn thì cũng là một cái kỹ thuật có từ lâu đời rồi. Những cái vân màu thủy ấn thì nó rất là tự nhiên và nó không bị lặp lại, nó rất là độc bản. Đó là trong cái sự nỗ lực mình cố gắng lan tỏa cái chất liệu truyền thống đến với cộng đồng và góp phần tôn vinh giá trị tơ tằm thuần Việt.
Over the past years, publishers in Vietnam have been making efforts to master miniature books. Some notable recent publications were Sát, Adventures of a Cricket, and The 36 Old Streets of Hanoi, which have impressed collectors. Các nhà sưu tầm thông thường sẽ để ý cái sự khác biệt của cái dòng sách mà người ta sưu tầm. Bản thân cái sách vi quyển ấy nó đã có một cái sự khác biệt rồi. Với những cái ấn bản mà mang tính giới hạn và đặc biệt ý, thì nếu mà chúng ta lồng ghép được những yếu tố nghệ thuật của mà nhất là mang được những cái tính chất truyền thống của Việt Nam, toát lên là đây là một cuốn sách của Việt Nam, nó sẽ khác biệt với cả cái dòng sách vi quyển mà chúng ta thấy là của bên nước ngoài. Thì tôi hy vọng rằng nó cũng sẽ nâng cao cái giá trị của cái dòng sách đấy đối với cả các nhà sưu tầm. Mặc dù mình có thể sử dụng nhập được những cái chất liệu của nước ngoài với cái giá rất là cao, nhưng chắc chắn không có thể có một cái nét riêng. Tiếp theo là khi sử dụng cái chất liệu truyền thống, mình làm việc trực tiếp được với các chuyên gia và các nghệ nhân trong nước, thì mình sẽ chủ động được hơn về cái sự sáng tạo và tạo ra được sự khác biệt trong mỗi ấn bản phẩm. Không mình nói riêng và tôi nghĩ là ngành xuất bản nói chung sẽ tự hào và tự tin hơn rất nhiều khi giới thiệu một cái ấn phẩm mà đạt được tiêu chuẩn kỹ thuật về quốc tế lại có sử dụng những cái chất liệu Việt. And that is the end of our show, but you can always watch it again online via our mobile app VTV Go from App Store or Google Play, or our YouTube channel at youtube.com/VTV4 Go. Tune in next week for more culture stories. Thanks for joining us today, and goodbye.